On the screen you can see Lake Baikal. You can see the migration of all the organisms that live at Lake Baikal, different kind of fish and the seals, horizontal migration, the vertical migration of Galamanka presented with this little line. Ở đây thì nó là cái mô hình độ sâu của hồ Baikal và các hệ sinh vật sống ở trên cái mực nước theo cái độ sâu của hồ. Thì ở trên kia hầu hết các loại cá thì nó chỉ tồn tại độ sâu trên 200 mét so với bề mặt thôi. Thế còn lại là những cái phần ở phía dưới sâu này, đặc biệt là ví dụ như là 1.600 mét thế này, thì chỉ có cái loại cá di chuyển theo chiều thẳng đứng, mà lúc nãy chúng ta nhìn thấy phía ngoài kia nó có thể di chuyển xuống tận dưới đáy hồ ở mực sâu là hơn 1.600 mét. So of course, as I told you, we can see Lake Baikal at various seasons. So this is November. Atmosphere is rather cold, get into winter, and very soon you will see that if will be a white line that represents the ice. As I told you, Lake Baikal freezes over completely by the end of January and stays frozen. Again, it depends on the temperatures. The climate is changing, but roughly for about 2 or 3 months for sure. Lúc nãy quý vị có thể nhìn thấy một cái đường màu trắng ở phía trên cái mặt nước đó, đó chính là cái thời kỳ mà mặt hồ nó đóng băng. Thì mặt hồ này đóng băng thường là bắt đầu từ khoảng tháng 1, tháng 2 và nó duy trì cái việc mà đóng băng toàn bộ mặt hồ đó trong khoảng 2 đến 3 tháng tùy theo cái thời tiết. As you see at the top, when the line will complete, you will see 2 spaces left open that symbolizes the hold that are kept by the seals. The seals, freshwater seals that we have in the lake, they are mammals. They need oxygen to breathe, fresh air. So that's why they do have nails to scratch the ice. As soon as Lake Baikal starts freezing over, they use their nails, they scratch the ice and keep the holes open. Và khi quý vị nhìn thấy là khi mà mặt băng phủ toàn bộ cái mặt hồ thì những con hải cẩu là những động vật có vú nó cần phải thở, thì nó có cái bộ móng vuốt hay là một cái gì đó để nó cào cái mặt băng phía trên ra để nó tạo cái khí oxy xuống để nó vẫn có thể nó thở được. You know that the population of the seals at the moment is more than 100,000 animals. Và cái hệ thống, tức là những cái con hải cẩu hiện tại bây giờ trong hồ Baikal thì người ta ước tính có khoảng hơn 100.000. According to the statistics, one adult seal keeps at least 30 holes for breathing. So multiply to 100,000 animals, so over 3 million holes are in winter one can see at the lake. Và theo như người ta nói rằng là mỗi một cái con hải cẩu nó đều tạo ra một cái ống khí thở cho mình. Và nếu chúng ta nhân với số lượng của nó là hơn 100.000 các con hải cẩu thì ở trên mặt hồ Baikal thì chúng ta có thể đếm được hơn 100.000 các loại hố gọi là thông thở khác nhau của các loài cá loài và hải cẩu này. So over here on this model you can see again Lake Baikal, and I'd like to tell you that the water at Lake Baikal in summer is really different. For instance, it depends on the atmosphere air temperature, but also it depends on the peculiarity of the shoreline. We are on the western coast, and if you study the coast you will notice that the shoreline goes little by little down, but what I mean is just 2, 3, maybe 5 meters, very rare, and then there's a stiff cliff, straight wall down to minimum 500 meters. But the deepest point here is 1,490 meters. Cái nước hồ mà ở tức là cái nước ở hồ Baikal nó rất là trong. Tuy nhiên cái màu nước nó tùy thuộc vào cái gọi là cái môi trường bên ngoài, ở cái mực nước tức là nhiệt độ và mức gió cũng như cái độ sâu của từng mặt nước khác nhau. Ví dụ như là có những chỗ mặt hồ Baikal nó thoai thoải thì nó thoai thoải khoảng 5 mét, nhưng mà ngay sau lập tức đấy nó xuống rất là sâu, nó xuống thẳng đứng. Và có những chỗ sâu dưới mặt hồ đây là gần 1.600 mét, tức là 1.500 mấy chục mét. The eastern coast, the opposite one, is a bit different. It's, hundreds of meters. You can step by step go down little by little, and the water here is a bit warmer than the other part. Và cái mực nước phía bên này của nó khi độ sâu ấy thì nó sẽ lạnh hơn so với mực nước phía bên này. Mực nước phía bên này của nó thì nó thoải hơn và mình có thể là tức là nó xuống dần dần, và phía bên này thì nó sẽ ấm hơn. Maximum the temperature in Listvanka settlement, if you go from the shore of Listvanka settlement for a swim, in summer can reach roughly about from 8 to 12 degrees above 0 Celsius. Never gets warmer, because to go for a swim here is equal to go for a swim in an open sea. But there are some areas where the temperature gets warmer. Cái nhiệt độ nước ở hồ Baikal chỗ khu vực này mà có thể bơi được vào mùa hè, đo được mức nước cao nhất, tức là nhiệt độ cao nhất của nó là khoảng từ 8 đến 12 độ và không thể cao hơn cái con số đó.
If you take a look here, you will see the kind of appendix between the mainland and the island. And this part of Lake Baikal is called Small Sea. It's not a sea, but it's just like colloquial speech. We use this term, Small Sea. This place is the warmest at Lake Baikal. It's not very deep. And of course, the temperatures there in summer, let's say, end of July, beginning of August, can reach plus 22, 24 degrees. There are plenty of beautiful sand beaches and lots of people go Cái khu there. vực này ở trên hồ Baikal thì người ta gọi nó là một cái gọi là cái biển nhỏ. Mặc dù nó không phải là biển, nó vẫn là một phần của hồ Baikal. Tuy nhiên ở đây thì cái độ sâu của nó chỉ ở mức vừa phải và có rất nhiều các khu bãi cát rất là đẹp khác nhau ở đây. Và đây là cái khu vực gọi là ấm nhất ở trên hồ Baikal với nhiệt độ vào cuối tháng 7 hoặc đầu tháng 8 có thể lên tới 20-22 độ. Further there you can see Oshkani Islands. This is the Saint Nose. I mean, this is the name of the cape over there. And further there, there's one individual island. And in reality, there are plenty of those small ones. They're not presented here, but further there north, there are plenty of small islands that are called Ushkani Islands. This is the place where the seals prefer to live. They are wild animals that can be seen anywhere. If you have patience and even go for a walk along the Listvanka settlement, you will see the seal. From time to time, they are black heads, they pulled it out, look around, make a deep breath and dive down. But the majority of them prefer to live right over there, just because it's a virgin nature, no settlements, no enemies, natural enemies, so they feel quite comfortable there. Cái khu vực ở phía giữa hồ Baikal này là cái khu vực có rất nhiều các loại đảo khác nhau. Tuy nhiên, mặc dù là nó không thể hiện ở trên bản đồ của cái này, tuy nhiên thì chỗ này là cái chỗ mà gọi là cái khu vực sinh sống chính của cái con hải cẩu ở đây. Lý do là bởi vì khu vực này là khu vực không có người sinh sống và cái môi trường của nó là hoàn toàn môi trường tự nhiên. Các con hải cẩu thì có thể sống ở bất cứ khu vực nào, nhưng mà chỗ này thì nó cảm thấy an toàn nhất bởi vì nó không có người, nó không có đối thủ, không có những cái kẻ thù của mình. Nếu như chúng ta có thời gian chúng ta đi dạo ở khu vực Siberia này thì đôi khi chúng ta có nhìn thấy những con hải cẩu nó ngồi đây nó thở và sau đó lại lặn xuống. So over here you can see two models of the icebreakers, Angara. There is a museum on board. It's still survived, it's still alive, if it's possible to say so. There is a museum on board. We've seen it in this city. And this one is Baikal. You know, there was a great demand to use the icebreakers while they built in the Trans-Siberian Railway, and especially the Silkom Railway road around the southern part of Lake Baikal. There was a threat of the beginning of Russian-Japanese war that took place in 1904-1905, and there were some uprisings at the border of China and Russia, and that is why the Tsar gave an order to start building the road. And they started to build it from both sides, from Moscow through Chelyabinsk to here, and from Vladivostok to here. And Lake Baikal became that sort of golden buckle of the steel belt of Russia. It was called the Golden Buckle just because 1 kilometer of the Silkom Railway road cost from 3 up to 10 times more than any kilometer from both sides. Đây là cái mô hình hai con tàu phá băng của khu vực hồ Baikal này. Một cái là cái Ankara mà lúc nãy chúng ta đi qua trong thành phố chúng ta đã nhìn thấy đấy ạ. Còn một cái này nó gọi là cái tàu phá băng Baikal. Trong cái thời gian mà đầu thế kỷ thứ 20, tức là vào những năm với cuộc chiến tranh với Nhật năm 1903-1905, thì các vị sa hoàng của Nga đã cho yêu cầu xây dựng con đường sắt xuyên Siberia. Và để mà xây dựng nó thì cái việc tàu phá băng này để vận chuyển trên cái con đường tức là người ta xây dựng cái con đường xuyên Siberia đấy, thì bắt đầu từ Moscow tới khu vực hồ Baikal và từ phía Vladivostok, Moscow tới hồ Baikal là xây dựng từ hai đầu lại. Và với cái chi phí xây dựng một cái km đường đó thì nó gấp rất nhiều lần so với việc vận chuyển trên hồ bằng cái tàu phá băng này. So this one was incredibly huge. Remember the time when you traveled by train last? How many train carriages were in your train? Just fancy, roughly. Okay. Fancy how long it was. About 40 meters. 40. Yes, but if you put them all of them in one and the same line, you will see very long distance. So I'd like to tell you that the icebreaker Angara could easily contain 28 train carriages that easily could go inside. There were 3 decks. One for people and for the transportation of different kind of building materials, and one was for a train. You see? Cái tàu Baikal này nó là một cái tàu rất là lớn. Và quý vị có hình dung là nếu như chúng ta hình dung một cái toa tàu nó vào khoảng 40-45 mét chiều dài, và một cái con tàu bình thường chúng ta nó khoảng 20 cái toa tàu đó, thì con tàu này nó có thể chứa được cùng một lúc 28 toa tàu. Okay, everybody seems to be so tired. Let's go further.
Nếu thấy đoạn video này không làm mất thời gian của quý vị và các bạn, vui lòng ủng hộ kênh bằng cách nhấn vào nút chuông hoặc subscribe hay logo sưu tập hay để nhận thông báo các video tiếp theo. Xin cảm ơn, hẹn gặp lại quý vị và các bạn.